được mấy ngày rồi đây chị? Cái này được 3 ngày rồi. 3 ngày à? Cái này buổi tối vẫn phải uống thì chị nhỉ? Chị ơi, như con này là một con bao nhiêu tiền hả chị? Một con à? Đà này chỉ có bao nhiêu con thì ở đây chỉ có đây có con điện cho phái rồi phải không? Cho con bé này nhỉ? Này có mấy con nhỉ? 300 con ạ. Vâng, thế em bác hết đàn này nhé. Để lấy đâu chị? Nuôi đặt của là một con tầm bao nhiêu cân chị? 3 cân à? 3 cân à? Con trống chắc là phải to hơn ạ. Có chuyện hết nào không? Được đấy, chị của em kia này. Của em là 2 nhân 300 con. Vâng, xin lỗi ạ, cảm ơn chị nhé. Về nhé.
một con 5.000 em ạ. Dạ con em ơi. Một con 5.000 em ạ. Em lấy bao nhiêu con? Hai con. Con nuôi gà này đưa lại nuôi gà. Khăn con được chưa? Quế 100 em ạ. Con 100 em ạ. Con này bắt con một con 5.000 chị ơi. Con này gà mía chị ạ. Nó nóng quá đi đường, nó nóng quá. Cô ạ. Lấy con nào cũng giỏi ạ. Cái này là một đàn á, bây giờ tất cả ai rồi? Vâng, 20 con là 100.000 một con. Vâng, cảm ơn ạ. Dạ, dạ. Cô cần thêm một con nữa ạ. Cháu đã bán
Cho lớn lớn một tí cứ vào nó lên, không biết là làm trong này. Ban ngày thì chắc mình đã bóng ra ban đêm đã bóng nó lớn một tí là. Ban đêm này nó lớn. Ăn đi con. con Lấy đi không? Kệ mà. không biết rồi. Có thể bán đây này. Còn này còn 35 con nữa thôi. Không, bảo còn 35 con nữa thôi là hết rồi. Bây giờ này dùng cái vẻ đẹp trai của mọi người. Cảm ơn em ơi. Là bán thế nào đấy chị? Một con 5.000 đấy mà. Em 20 con thì 20 con à? Đấy, em cái con này. Chào. Bắt gặp con không? Đây là con đâu? Đây là con đâu? Chị lấy không ạ? Để em cắn thùng cho chị chắc. Bắt rồi. Đấy, con bắt đi. Đấy, con ơi, con bắt con đấy. Đấy, đúng rồi. Đây, đúng rồi. Ở đây. Rồi. Thôi, bên lửa đặt xuống. Đấy, đặt xuống đây để nhá. Để đá, để cho nhà của em một trong. Cảm ơn em nhé. Vâng, đây. Chào bác chưa? Chào bác. Rồi, em đi đường xa nó nóng ấy chị ạ. Biển đâu ấy. Vâng. Cái này về nhà cái đâu có nữa chắc được 2 ngày 3 ngày không? 3 ngày, được 3 ngày chị ạ. Còn 16 con chị lấy của em tốt hơn nhé. Rồi, cắt vào đây. Vâng. Vâng, là chai ạ. Cái này là gà đĩa ạ. Chị cắt thịt vào.